Thân ơi linh hồn cô ơi, đêm nằm mà con nở tình chứ lửa mơ mà bằng tai con nghe tiếng bác chào công gọi đi lại đò. Cô ơi vội vàng con mới chạy ra ngay, lên chân tay lo thế này. Cụ có linh thiêng, cụ về vuốt ve che chở cho chú tiểu đồng. Chú lành nặng cái chân tay, rồi chú cùng bác chạo công đưa cụ về đất Phật đêm này. Ôi thế bác ơi, sao cụ về rồi? Ôi thế cụ về chưa? Cụ về rồi đấy. Ôi thế cụ về, thế mà bác đánh trống nhìn thấy cụ về bác chả bảo để em dặn cụ cái này. Còn dặn cái gì nữa? Dặn cụ mai cụ cho xin con nô. Ôi giời ơi, đi lái đò còn nô mới lại đà. Thì giàu là giàu ở nô chứ còn. Mô Di Đà Phật, mô Phật. Tiền này gái cả mẹ ơi, mô Phật. Mẹ ơi con này ra trả tiền đò cho mẹ đây. A Di Đà Phật. Mẹ ơi nhờ bác cháu chào công đưa mẹ đêm nay mẹ về đây chúc thành thơi an. Mô Phật. A Di Đà Phật. Đây là một chút tiền đò của con gái cả của cụ. Mong bác cháu chào công nhanh chóng để chở cụ về Tây Trúc, kẻo các con các cháu của cụ mong nhá. Bác ơi, giờ con khai quang đò đấy bác, rước đẳng linh hồn cụ xuống dưới đò để bác cháu ta đưa cụ về đất Phật đêm nay, không muộn mất rồi bác ạ. Phục thỉnh như lai là khai mũi đò. Phục thỉnh như lai là khai mũi đò. Phục thỉnh như lai là khai giữa đò, cho đò nổi lên để đưa đẳng linh hồn cụ về Tây Trúc đêm nay. Ơi ba hồn chín vía cụ ơi, đưa tay con dắt cụ xuống đò để bác cháu chào công đưa cụ về đất Phật đêm này. Mô Di Đà Phật, mô Phật. Tiền này trái cả mẹ ơi, mô Phật. Mẹ ơi từ nay mất mẹ ơi, biết đời nào con quên. Mô Phật. Mẹ ơi mẹ về nơi đất Phật quy tiên. Mô Phật. Con là con trai cả có chút tiền, mẹ đi đò mẹ ơi. Mẹ ơi trước giờ mẹ bước xuống đò. Ôi mẹ ơi con là con gái, con trả tiền đò cho mẹ định. Ôi mẹ ơi mẹ ra đi, mẹ hãy đổ chi, mẹ độ cho các con lại còn thiếu những gì
còn vẫn ước mong. Sao mà cầm sao Khoan hỡi dô khoan, đầy chiếc thuyền ra khoan lại họ khoan, răng răng mà răng thanh khoan hỡi dô khoan, răng đi thanh mà gió mát khoan lại họ khoan, theo tư mà treo tư khoan hỡi dô khoan, sông ấy ai mà treo ra khoan lại họ khoan, treo ra sông ấy ai khoan hỡi dô khoan, treo sang bên tây hồ khoan lại họ khoan, như mà ơi như khoan hỡi dô khoan. mùa di đà phật. A Di Đà Phật. Cầm sao lại cầm sao Khoan hỡi dô khoan, đầy chiếc mà thuyền đi ra khoan lại họ khoan, răng mà thanh khoan hỡi dô khoan, răng đi thanh mà gió mát khoan lại họ khoan, treo tư mà treo tư khoan hỡi dô khoan, sông ấy ai mà treo ra khoan lại họ khoan, treo ra mà sông ấy ai khoan hỡi dô khoan. mùa di đà phật. Bà ơi, tiệc này đây của vợ chồng cháu Điệu. Bà ơi, nhẹ ra bà còn sống thì con để mua sữa mua quà. Bà ơi, hôm nay bà mất thì vợ chồng cháu Điệu con trả tiền đò để bà đi. Ơi bà ơi, bà ra đi thì yên phận bà rồi để thử lấy trên đời cho Điệu con đừng vội. Từ nay vất vả rồi ơi bà ơi. Một lề nén nhang thơ ơi bà ơi, con ra đi trả tiền để đò. Bà ở đâu hãy về chừng nghe lấy tiền này của cháu Điệu này con trả cho bà đây. Cầm đi sao cầm mà sao Khoan hỡi dô khoan, này đây chiếc thuyền đi ra khoan lại họ khoan, răng đi răng mà răng thanh khoan hỡi dô khoan, răng đi thanh mà gió mát khoan lại họ khoan, treo tư mà treo tư khoan hỡi dô khoan, sông ấy ai mà treo ra khoan lại họ khoan, treo ấy ra mà sông ấy ai khoan hỡi dô khoan, treo sáng tây hồ khoan lại họ khoan. mùa di đà phật. A Di Đà Phật. Đây là tiền của vợ chồng con trai út nhờ bác cháu chồng công trợ giúp và đưa cụ về nơi cõi Phật đêm nay. Mô Phật. Mẹ ơi, lúc này đây cũng là chút tiền đỏ của vợ chồng con trai út mẹ ơi.
ôi mẹ ơi bao năm mẹ vất vả vun trồng, mẹ ơi đừng ngày ngày ăn quả thì mẹ thời bỏ đi. Ôi mẹ ơi mẹ ta đi chúng con thì thương tiếng ngào ngán thay, mẹ tử biệt cõi đời. Mẹ ơi mẹ về cùng quê yên vui, để cho vợ chồng con trai út con ở lại những ngầm ngùi bao lỗi xót xa. Mẹ ơi bao năm mẹ vất vả trên đời, mẹ thắt lưng buộc bụng thờ chồng nuôi dạy cháu con. Ai có ngờ đâu cuộc về đâu biến đổi thế này, nhà đang rung vầy bỗng chốc biến bỗng chốc biến tận tóc đau thương. Nâng hồn mẹ ơi, mẹ bên phía mẹ hãy trở về, mẹ về đây mà mẹ nhận chút tiền rồi là của lấy mà con nào trai út mẹ ơi. Sao không sao đầy chiếc là thuyền ra quan lại họ quan, đưa cụ về đây chúc quan ơi du quan, để cụ lấy mà đi chùa, quan lại họ quan, cụ cầu lộc bình an quan ơi du quan, để cụ lấy quan lại họ quan, chính lộc mang về cho con con. Vì sao mà không mở xa quan ơi du quan, ngày lấy chiếc màu thuyền đi ra, quan lại họ quan, dẫn đi thanh mà gió mát, quan ơi du quan, đất đi đà hiếu duyên, quan lại họ quan, hồn đi răng mà hồn than, quan ơi du quan, hồn đi bước đi xuống thuyền, quan lại họ quan, để cho mà bác cháu quan ơi du quan, tôi trở liền mà hôn đi, quan lại họ quan, hôn đi quý Phật, quan ơi du quan, hôn đi cháu ở trời. quan lại họ quan. Mô Đà Phật. Tiền đấy là của con dâu thứ ba, nhờ bác cháu chào công đưa cụ về non bồng đất Phật. Mẹ ơi con là con dâu thứ ba của mẹ đây mà. Ôi mẹ ơi đúng là với con thì mẹ chẳng có sinh
con ơn cha ơn mẹ suốt đời không quên. Ôi mẹ ơi, vì rằng cha mẹ đã sinh cho con một người chồng hiền thục, con cảm thấy mình hạnh phúc miễn bao. Ôi mẹ ơi, còn mẹ thì mẹ vẫn bảo với con rằng, mẹ nói rằng cậu hiền thì mẹ xem như con gái, mà đã hiền mẹ quý tựa như con trai. Ôi mẹ ơi, bây giờ thì mẹ mất đi rồi, để cho con dâu thứ ba con hết đứng lại ngồi, con ta khóc vào tháng. Mẹ ơi, ba hồn chính vì mẹ con linh thiêng, mẹ về nhận lấy tiền đỏ của con dâu thứ ba. Lúc này đây là chút tiền đỏ của con gái út mẹ ơi. Ôi mẹ ơi, con gái út con đây vẫn còn đang ốm mệt, con phải đi viện chữa về. Mẹ ơi, nợ lòng nào mẹ gọi rất tình, mẹ bỏ gái út mẹ ơi. Ôi mẹ ơi, thế là từ nay những khi có không có việc trong gia đình, mẹ ơi, nhà ta đông đủ thiếu có mình mẹ cha. Ôi mẹ ơi, tôi gọi là một nén trầm của con gái út này, con cũng gửi về, con trả tiền đỏ cho mẹ đi. Bà ơi, đêm nay bà bước xuống thuyền. Bà ơi, bà để cháu vào trong phiền nghìn đau. Bà ơi, khăn tang con đội trên đầu, khăn bao nhiêu giời nỗi sầu bầy nhiêu. Bà ơi, thôi đêm nay bà bước xuống thuyền rồng, cháu bảo thương nhớ có 10.000 đồng tiện
cháu mạnh với cháu Dinh của bà. Ơi bà ơi, con ngắm thân cây có gốc thời mới có cành, có ông có bà có cha có mẹ mới dành đến cháu mạnh cháu Dinh. Ơi bà ơi, con nào chẳng mong có mẹ với có cha, mà cháu nào chúng con này chẳng muốn có bà có cả ơi ơi bà ơi, bà ra đi yên phận bà rồi. Chúng con này mà chết đứng lại ngồi, chết đứng lại ngồi ra khóc vào than. Ơi hỡi bà ơi, mà không than con đổi trên đầu, rồi làm sao mà hết được nỗi sầu, hết được nỗi sầu mất bà đây chắp tay con cầu với Đức Phật từ bi ông bà hãy độ trì. Cầm sao Khoan hỡi dỗ khoan, đầy chiếc mà thuyền đi ra, khoan lại họ khoan, rằng mà răng thanh khoan hỡi dỗ khoan. Mô Di Đà Phật. Dạ đây là tiền đò của cháu Hùng và cháu Hiền, ra trả tiền đò cho Thím nhờ các cháu chào công trợ giúp. Thím ơi, lúc này đây thì đến đã khuya dần. Thím ơi, mà cháu Hùng cháu Hiền con này cũng trả tiền đò cho thím mà đi. Ơi thím ơi, bao năm thím vất vả trên đời. Thím ơi, đến ngày này các con các cháu đã được bằng người, thím bỏ thím mà đi. Ơi thím ơi, con hỏi Tây phương ai đã bắc cầu, để cho thím này không qua khỏi nhịp cầu mãi Tây phương. Ơi thím ơi, thím ra đi thím hãy độ trì, tìm độ cho cháu Hùng con này con ở đời được mạnh khỏe bình an. Cầm sao Khoan hỡi dỗ khoan, đầy chiếc mà thuyền ra, khoan lại họ khoan, rằng
sống với ai mà treo ra quan ngại họ quan trèo ra mà sống với ai quan quan du quan trèo sang tây hồ quan hỡi du quan ơi như mà ơi như quan ngại họ quan bất ly đồng mà điểm công quan hỡi du quan Phật này ban để mà cho chiếc quan ngại họ quan cho chiếc thuyền rồng quan hỡi du quan thuyền này đây là thuyền bát nhã quan ngại họ quan để chở hồn ma qua sông quan hỡi du quan hồn về mà tây trúc quan ngại họ quan đất ni Phật Di Đà quan hỡi du quan mẹ ơi con là con gái thứ hai đây mà ơi mẹ ơi tiền đó con trả mẹ thờ chẳng phải lo ơi mẹ ơi đúng là đồng tiền thì chẳng đáng là bao nhưng nghĩa tình mẫu tử thì còn cao nhiều mẹ ơi chỉ còn có đêm nay nữa mà thôi đến ngày mai thì âm dương cách biệt mất rồi còn ơi mẹ ơi thương mẹ bao năm vất vả dặn dầu mẹ chắc chiêu dành rồi để thờ lối dạy các con ơi mẹ ơi bây giờ các con đã được bằng nhưng mong mẹ còn sống để thờ báo đáp đền công ơi mẹ ơi những ngày mẹ thác lon bồng con là con gái thứ hai con trả tiền rồi mong mẹ nhận cho bà ơi cháu là cháu ơi bác cụ ơi bộ đội chất trong xa nghe tin quê nhà bà đã đi xa mất rồi ơi bà ơi vì rằng cách trở xa xôi với lại trong quân ngũ lên thời
không về đường hôm nay. Cô ơi lúc này chắc mong có cánh để bay về cho kịp lúc này. Cô ơi để chắc này nhìn thấy cô một lần, chỉ một lần cuối sau cùng ngày mà thôi. Chắc gửi tiếng nhớ tiền đó chắc đi trả cô nghỉ ơi tỏ tương cô đồ cho chắc đi ở trên đời còn thành nghĩa vụ xong về nơi quê nhà. Cầm dao đầy chiếc thuyền đi ra răng đi thanh gió mất đi đà phải hiếu xia mời hồn bước đi xuống thuyền để cho mà bác đi cháu mẹ ơi giờ này thì đêm đã khuya dần. Ôi mẹ ơi con là vợ chồng con trai thứ hai con cũng trả tiền đồ cho mẹ mẹ ơi mẹ thích nghe cảnh nhà gì con nhớ ông ấy đưa mẹ đi thăm cảnh nhà chùa hoa đường đi xa chẳng quản năm mưa con nay đưa mẹ thăm chùa Hùng Thủy Hương. Mẹ vào lễ Phật mười phương bước lên đi tòa thượng mẹ thắp hương tam tòa rồi dạy tôi bắt đi lái thuyền ra đưa mẹ cho đến bao la chùa thầy.
tôi xin đại diện cho đoàn cảm ơn tất cả gia tang đã Cụ ơi, trước giờ cụ phải lên bờ. Cụ ơi, mà các cha này cũng trả tiền đòn cho cụ. Cụ độ cho các cha ngày ở đời được mạnh khỏe bình. Kính thưa hương linh hồn cụ, chuyến đò giờ đây đã được hạ hồi, vong linh hồn cụ đã được về nơi vĩnh hằng. Xin kính thưa vong linh hồn cụ cùng tăng gia quý khuyến để đảm bảo đúng chính sách văn minh và gia đình văn hóa, cho phép anh em trong đoàn xin được dừng tiếng kèn tiếng trống ở đây để sang ngày mai anh em cùng thờ hương linh hồn cụ sơ rồi đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng. Vậy trong khi làm việc có điều gì sơ suất, mong gia ta rộng lòng nửa thứ. Một lần nữa thay mặt cho anh em trong đoàn xin được đa tạ và đa tạ cảm ơn. chào cả nhà nhé.